bố với trời. Vâng nam này rồi. Chuối ra. Chúng ta một chuối. Tôi phong trừ. Cách lương à? Anh vơi đi à? Thương tí à lý ạ, có anh ở đấy lý ạ, bớt cọc chưa không? Rồi nhé. Cái quy được. Cái này. Bây giờ đâu có những cặp được tiên lúa kia lắm mình để nó tắt men nhỉ, lơ tắt.